và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Cái ấn tượng ban đầu của em á, anh này có vẻ hơi gay. Bánh bèo nhẹ nhàng, đáng yêu, dễ thương, nói chuyện nhỏ nhẹ. Cho tới khi mà gặp nhau ngày đầu tiên á, thì em càng tin chắc chắn là gay rồi. Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để cùng chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Hình như là anh thấy hai em quen quen ta. Hình như là vừa là diễn viên, vừa là người mẫu, vừa là ca sĩ luôn phải không? Thực sự thì mỗi thứ một chút xíu thôi ạ. Em chào chị Hồng Vân, em chào anh Quốc Thuận. Em xin tự giới thiệu, em tên là Hồ Minh Ngọc, năm nay là 32 tuổi và công việc chính của em là đạo diễn hình ảnh. Em làm về nghệ thuật thì cũng nhiều, thì nên là em cũng hay đá sang làm diễn viên, đóng quảng cáo hay là cũng tham gia một vài cuộc thi về âm nhạc này nọ. Ngọc là hoạt động ở Hà Nội hay là ở trong Sài Gòn? Đúng rồi, em vào Sài Gòn cũng gần chục năm rồi. Rồi còn em? Dạ em tên là Nguyễn Hoàng Bảo Châu. Em 26 tuổi và hiện nay em đang là stylist producer freelance. Các em hãy cho chương trình được biết là tình yêu của các em bắt đầu như thế nào? Thì thực sự là lúc mà bọn em gặp nhau á, là cả hai thì vẫn đang có bạn trai bạn gái. Thì bởi vì là quen nhau qua công việc đó. Châu thì đang làm producer, còn em thì lúc đấy tình cờ lại làm diễn viên. Thế là dưới quyền bạn này. Đó, thế là hôm đầu tiên tới gặp thì thấy Châu đi từ trên đi xuống mà kiểu mặt mũi rồi trang phục rất là ngầu, rất là dữ dằn. Thế là xuống tống một tràng kiểu gì nào anh đến muộn rồi anh để xe ra bên kia rồi tùm lum hết, làm em cũng hơi quê. Đó, xong rồi suốt 2 ngày mà làm việc á, thì coi như là đi em cũng tanh bành luôn á. Nhưng sau em mới cay quá, nộp đơn vào công ty cô này luôn. Đó, thì em nộp đơn nhân viên luôn đó. Dạ, em nộp đơn vào thì cái nghề của em thì lại là cấp trên của cô này cơ. Lúc đấy nó không phải là diễn viên nữa. Rồi, ok, bây giờ vào được rồi, bây giờ mình phải tìm cách mình đi lại. Cay sao nó lại khác ban. Thế là suốt cái khoảng thời gian em làm thì cùng làm được chung với cô này đúng một phim. Đấy là xong rồi thôi. Thế còn Châu thì cái ấn tượng ban đầu của em về anh này như thế nào? Cái ấn tượng ban đầu của em á, khi mà em nhận cái job đầu tiên là một producer và đây là talent, thì khi nghe tên thì đương nhiên em không biết là ai cả. Em mới phải lên Google search thử. Những cái hình ảnh đầu tiên mà em nhìn thấy á, thì em nghĩ ok chắc là anh này có vẻ hơi gay. Và cho tới khi mà gặp nhau ngày đầu tiên á, nhìn cái kiểu ngoài cũng thư sinh trắng trẻo rồi tóc xéo xéo Hàn Quốc đồ thì em càng tin chắc chắn là gay rồi. Đó rồi. Thế em bị tức lắm luôn á. Đến bao lâu thì em mới biết rằng là mình cái nghi ngờ của mình nó là sai? Thì đương nhiên là cho tới khi mà em biết là ảnh có bạn gái thì em mới nghĩ ok, chắc là trai thẳng thật. Rồi đến bao lâu thì các bạn mới bắt đầu quen nhau? Chắc cũng phải tầm sau đó 1 năm. Thì khi mà cô ấy chia tay bạn trai, em chia tay bạn gái thì một thời gian sau, trong lúc mà đi coi phim một mình thôi, tự nhiên đang ngồi chờ đến giờ phim thì thấy ai quen quen, thì em mới gặp, mới hỏi han, rồi hai đứa thôi bữa nào rảnh thì đi cà phê sau. Hai đứa thì bọn em thì thấy rất là hợp nhau, nhưng người ngoài nhìn vào thấy chênh sao á. Nhìn Châu á rất là kiểu mà tomboy á, kiểu nhìn em á, ngay cả khi ngồi đây mà em cũng mặc cái bộ này. Thì chị không biết là lúc mà tụi em đi chơi á thì cái phục trang của Châu là sẽ là như thế nào? Thực ra là để cái này anh nói nhá. Ok fine. Là quần jean xong rách thủng rồi đi bốt ra, xong rồi tay đeo kiểu như là 1 tấn các loại vòng nhọn nhiếc này nọ, xong rồi áo thì áo thun đen, lúc nào cả người là cũng mặc đồ đen hết. Nhưng mà trước khi mà em quen với Châu á, cái mẫu bạn gái lý tưởng của em đó là cái gì? Có phải là mẫu hình tượng của Châu không? Dạ không. Bánh bèo nhẹ nhàng, đáng yêu, dễ thương, nói chuyện nhỏ nhẹ. Thế còn em, cái mẫu lý tưởng của người đàn ông trong đầu của em có phải là Dạ không. Ngọc không? Dạ không luôn. Ngộ ha. Đúng là ý trời đó đúng không? Vâng. Tụi em quen nhau bao lâu thì mới cưới nhau? Cũng hơn 3 năm. Vậy trong 3 năm đó chắc chắn là có rất là nhiều cái câu chuyện. Thí dụ như là có gặp sự cố hay là có chia tay nhau bao giờ không? Có một lần suýt thôi. Lúc đấy là bởi vì là em cũng chưa có rõ ràng được với cả Châu. Mình cả nể mình cứ trả lời tin nhắn qua lại với người cũ, nên là Châu thì cũng không nói gì. Nhưng mà lúc đấy là sinh nhật em,
Đó là hôm nay em đi làm về sau tự nhiên thấy nhà khóa cửa. Thế em gõ hoài, thế là thấy Châu bảo anh đứng ngoài ban công đợi xíu đi. 5 phút sau thì mở cửa ra thì thấy là cô ấy ăn mặc rất là đẹp. Xong nguyên cái nhà em là cô ấy từ sáng lúc em đi làm á, là đến rồi như trang hoàng rồi mua đồ về nấu nướng các thứ, chuẩn bị một cái bữa tiệc sinh nhật rất là hoành tráng luôn. Nó chỉ có 2 đứa thôi, anh đến thì nó lãng mạn lắm, rồi cả một cái bảng rất là lớn kiểu như là in hình của 2 đứa từ hồi mới quen nhau, xong rồi cắt ra rồi đính lên rất là đẹp. Lúc này em cũng bất ngờ và em hạnh phúc lắm. Xong rồi ăn uống với nhau vui vẻ, xong rồi hôm sau cô nhắn cho cái mail em nghĩ em đã làm hết mọi thứ rồi, nếu mà anh không thay đổi được, không dứt khoát được thì chúng ta nên chia tay ở đây. Đó là em sốc không? Giống như là cái bữa tiệc ân huệ vậy. Bữa tiệc ân huệ đó. cái cảm giác đấy đến hôm nay nó vẫn còn sốc lắm luôn á. Sốc mà em không biết làm sao được luôn. Em lúc đấy em mới nhận ra là mình quá bất công với cô ấy, mình vô tâm chứ không hẳn là vô tư nữa rồi. Tất cả những cái mà mình nghĩ là mình cứ bình thường, mình cứ vui vẻ, mình cứ thoải mái thì mọi người cũng sẽ vui vẻ với mình, thực ra không phải. Nên là lúc đấy thì em phải bằng mọi cách để em Giữ gặp lại. cô ấy để em nói hết và em giữ cái con lại. người này, cái người con gái này. Anh hỏi nè, em là một đạo diễn hình ảnh, nói chung là cũng là một người làm nghệ thuật, và Châu cũng là một người làm nghệ thuật, thì chắc chắn rằng là cái màn cầu hôn, cái lời tỏ tình của em rất là ấn tượng phải không nào? Thực ra mà nói thì em cũng đoán được trước. Cái ngày hôm đó là bọn em đi chụp hình cưới, nhưng là hình cưới của một studio book tụi em chụp chứ không phải là hình cưới của bọn em. Thì trong cái lúc mà em đi make up với lại chỉnh tóc và thay đồ lại một cái bộ khác á, thì ảnh lại nhờ những cái người trong ekip cũng giả vờ như là đang chụp ảnh thật, xong rồi ảnh cũng sẽ quỳ xuống cầu hôn này nọ các thứ, là nhờ bạn bè quay lại. Em còn nhớ lúc đấy là cái góc chụp á là nó có một cái giống như là một lễ đường nhà thờ đó, có một cái hàng hoa anh đào đẹp lắm. Thế là 2 đứa đứng ở giữa nắm tay nhau rồi nhìn vào nhau, rồi máy quay rồi máy chụp ở xung quanh, thì bắt đầu em mới quỳ xuống, em lấy trong túi áo ra. Đó thì máy bấm cứ như là kiểu vẫn là đang chụp bình thường, nhưng mà sau đó em mới nói hôm nay anh muốn dành cho em sự bất ngờ, liệu em có đồng ý làm vợ của anh không? Mà lúc đấy em run quá mà em cầm cái hộp nhẫn em mở ngược ra. Em mở ngược. Nhẫn đẹp không em? Nhẫn cầu hôn á. Dạ, đây ạ. Cô em là cưới nhau được bao lâu rồi ta? Dạ khoảng 3 năm hơn rồi ạ. Bây giờ các em đã có em bé chưa? Dạ có rồi ạ. Mấy bé? Dạ một bé ạ. Một bé mới được gần 17 một tháng. bé trai gần 17 tháng ạ. Châu là ở trong Sài Gòn đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Còn Ngọc là ở Hà Nội. Dạ. Ông bà nội là ở Hà Nội hả? Ông bà nội ở Hà Nội luôn. Vậy thì sau khi cưới về thì cái áp lực trong cái thời gian đầu các em sống với nhau đó là điều gì? Thì ông bà thì cũng có nói qua nói lại nhưng mà không kiểu như không can thiệp vào cuộc sống của hai vợ chồng lắm. Cưới xong rồi có cháu đi thì lúc đấy mới căng. Vì căng thẳng nên là suốt cả 1 năm đầu tiên là không có Càng căng thẳng càng có khó tin có, tức gì cả, đúng không? Thế là hai bên cũng lo bảo thế nào đi khám đi. Rồi thì cũng chiều ông bà đi khám, mà 2 đứa khám nó sức khỏe bình thường, chẳng vấn đề gì cả, nhưng mà không có là không có. Thế là lúc em căng quá rồi em bảo thôi bây giờ ra Hà Nội nói thẳng với ông bà luôn là tụi con cố gắng hết sức rồi, mất 1 năm rồi cũng rất là vất vả, nhưng mà bố mẹ thấy đó là không có, thế bây giờ đừng để tụi con bị áp lực nữa, tụi con cố gắng tập trung vào cho sự nghiệp đã. Nó làm một trận dữ dằn lắm, xong rồi về Sài Gòn cái vợ bảo anh ơi 2 vạch này. Em quê kinh khủng luôn, mà xong rồi bảo bây giờ nói làm sao, bây giờ ông bà lại của lại cho thì không biết nữa nè. Thế là gọi video call ra cho ông bà, nói thế bố mẹ đã sẵn sàng là ông bà chưa? Thế là bố em thì coi như là kiểu như là muốn nhảy tưng lên luôn, nhảy rồi vỗ tay quá trời luôn. Bà thì cười hoài luôn. Cái đây em cũng quay lại luôn. Có được thưởng không? Từ trước giờ là ông bà đã treo thưởng to luôn. To luôn. Thế là vừa báo cái là ông bà chuyển tiền vào thưởng nóng liền. Thôi Giờ lấy nhau được 3 năm rồi. Yeah. Rồi có lòi tật xấu gì ra nhiều không? Ảnh có cái tật rất là vô tâm. Bản thân ảnh thì ảnh không nghĩ là mình vô tâm, ảnh chỉ nghĩ là tại vì mình vô tư thôi. Một cái tật xấu khác á, là rất thích ân cần với tất cả mọi người. Với cô gái nào cũng vậy, hỏi cái gì cũng nhẹ nhàng ân cần hết á. Nhiều khi nói những cái lời dễ hiểu lầm. Với con người như em á, em một người đó cá tính mạnh, cái gì ra cái đó, thích là thích mà không là không.
Chứ em không có thích cái kiểu là với ai cũng lấy lòng, với ai cũng phải như thế. Ngoài cái tật xấu đó ra thì còn cái gì nữa không? Hồi lúc mà mới quen á thì rất là chăm nấu ăn, ngày nào cũng nấu ăn cho em hết á. Xong rồi bây giờ về bắt đầu có con rồi á thì bớt đi. Nhưng mà bù lại á có một cái mà em nghĩ là vì chuyện đó mà em có thể không quan tâm tới những cái chuyện khác nữa. Đó là từ khi mà em bắt đầu có em bé thì ảnh đã tạm dừng tất cả công việc của mình lại. Ảnh chỉ nhận những cái job freelance thôi để mà tập trung lo cho em và em bé. Tới ngày hôm nay luôn, hai đứa cùng nhau chăm em bé và cùng nhau vun đắp tình cảm. Bây giờ tới em đó Ngọc. Ông thì rõ ràng là đối với vợ chồng em á, thì cái mà khúc mắc nhiều nhất ấy, nó chỉ là cái sự mà vô tâm vô tư của em thôi. Còn tất cả những chuyện khác thì em nghĩ là em vẫn đảm bảo đầy đủ. Đảm bảo đầy đủ. Em hãy kể tật xấu của vợ em nha. Thì cái hồi mà mới quen á thì Châu rất là siêng. Nhiều lúc đi làm về ở thấy nhà sạch tinh tươm như kiểu có cô Tấm ghé qua ấy, cơm nước đầy đủ. Cưới xong thì khác, cô Tấm thì đi đâu rồi. Thỉnh thoảng trong nhà em đi ngang qua từ trong phòng ngủ cho ra đến bếp là em cua được 2 bịch. Nó là rác. Còn gì nữa không? Có ghen không? Châu có ghen? Cũng không ghen, nhưng mà mỗi lần mà thấy có vấn đề thì hay cảnh cáo em nhẹ nhàng. Sao em biết là không ghen? Cách Châu thể hiện như là em không quan tâm, nhưng mà anh mà làm gì sai sau lưng em á thì đó, anh cứ xác định đi. Không phải là Tại em vì- không quan tâm, em không phải muốn kiểm soát anh thôi. Nghĩa là anh có thể làm sao cũng được, nhưng anh nên biết mình là người có vợ và có con. Em biết không Ngọc, tại vì á, có những người ghen nói ra nói liền á, nhưng mà có những người ghen không bao giờ nói. Thì những người ghen không bao giờ nói là những người cực kỳ đau khổ, là bởi vì họ không thể nói ra được cái điều mà họ đang rất là khó chịu. Dạ. Thì thường á, nếu như cái người chồng á mà người ta gọi là săn ship á, cái trực giác của họ nhạy bén á, họ biết liền. Thì chị nghĩ rằng á là Châu là cái dạng ghen dữ ạ, nhưng mà không có nói. Là bởi vì sao? Tụi em á là mỗi người sẽ rất là tôn trọng đối phương, cho nên tại sao mà Châu cứ nói em vô tâm, nhưng mà thực sự em không có vô tâm. Chị nghĩ bởi vì em làm nghệ thuật là em không thể vô tâm được. Thực ra em thuộc tiếp người vậy, em ở không, em ngồi im vậy cũng có người bâu vô em, chứ em không cần phải là quan tâm hay là chăm sóc hay là phải trìu mến. Em chỉ cần ngồi vậy thôi cũng có người bập vô rồi. Dạ, Cho nhưng nên mà là cái em người cứ bu giữ như vô vậy á, đi. cái người bu vô thường là nam chứ không phải nữ gì hết. Thì nói chung cả hai đều nguy Nói hiểm. tóm hết. lại là chắc chắn là khi mà người ta bu vô em không có giang tay ra đâu. Dạ. Và bởi vì bên cạnh em có một người phụ nữ quá tuyệt vời như thế này. Dạ vâng. Và hy vọng là các em hãy cùng nắm tay nhau đi đến hết cuộc đời này nha. Cảm ơn Cảm anh ơn chị Châu, nha. cảm ơn Ngọc. Ổng ở tính mình á thì mình đẩy lại luôn, đó là quen rồi chia tay cho bỏ ghét á. Em cũng quen chơi vậy đó. Giờ một á là anh, hai là sự nghiệp, em chọn đi. Và mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay tiếp tục để chào đón cặp vợ chồng thứ hai. Xin chào hai em, mời hai em giới thiệu về mình. Xin chào chị Hồng Vân, xin chào anh Quốc Thuận, chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Minh Trọng, nay em 30 tuổi. Thì em công tác tại Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Long An. Thế còn em? Dạ em xin chào hai anh chị, em chào khán thính giả. Em tên là Nguyễn Ngọc Tiên, năm nay em 24 tuổi, em là nhân viên văn phòng và em cũng đang ở Long An. Ở Là Long hai An bạn luôn. từ Long An lên đây đúng không? Dạ đúng ạ. Ôi, Hai em kể cho chương trình biết rằng là hai em quen nhau như thế nào? 5 năm trước á, là hai đứa em đã biết nhau rồi, là em còn học phổ thông. Ảnh thì đi đánh banh chung ở trong trường á. Thì em biết ảnh, mà tại thời điểm đó đó là ảnh đang cua bạn học của em. Em cực kỳ là em ghét anh này lắm, nhìn ảnh đểu mà ảnh giả dối lắm kìa. Xong cái ngày hôm đó là ngày mùng 1 Tết năm 2016. Chiều hôm đó em đi chùa về, em gặp lại chồng em. Cái em mới nói, ủa sao nhìn anh này quen quen ta? Cái em mới hỏi là anh ơi, phải này là anh Trọng đúng không? Cái nói đúng rồi. Cái nói chà, bữa nay nhìn cũng bảnh đẹp trai dữ ha. Cái hai đứa chào hỏi, cái vô bàn ngồi, cái nhậu chung. Em thì em thấy ông này là em ghét rồi. Em cứ mời tới uống hoài. Ổng kiểu như ổng lân rồi đó, cái bắt đầu ổng thả thính em. Hả, tính sao? Ổng hỏi em dạo này sao, khỏe không? Sao lâu rồi không thấy up hình Facebook. Cái không lẽ giờ em nói em chặn Facebook anh rồi. Anh đã ghét quá không muốn gặp mà. Xong cái em mới nói là thôi bây giờ cũng trễ rồi, em về em phụ mẹ em bán quán, tại nhà mẹ em kinh doanh quán nhậu. Cái em mới nói tối nay mà mấy anh rảnh á thì thôi qua quán em.
em tiếp lại nữa. Cái ảnh nói là vậy thôi cũng được. Cái là đi tăng 2 đúng không? tăng 3 rồi anh. Tăng 2 là luôn. đi karaoke rồi, xong rồi là tăng 3. Xong cái ảnh đi qua cái em cũng chào rồi đi đám bạn chắc cũng 10 người. Ông trả thì ông trả là cũng chuẩn bị chắc xỉn rồi đó, mà hăm hố ngồi kế ngay cái két bia đó anh. Cái mấy ổng nói là mấy đứa bay nha, đứa nào mà uống với tao á là đưa qua tình yêu tao uống hết. Là ý ông nói em á. Rồi tự nhận luôn. Tối hôm đó về xin số điện thoại, nhắn tin hỏi thăm qua lại này nọ đó, là rủ tiếp là ngày mai đi chơi nữa. Nhậu nữa đó phải không? Dạ đi nhậu nữa đó anh. Ổng thả thính mình á thì mình đẩy lại luôn. Cứ như là quen, lúc đó là quen rồi chia tay cho bỏ ghét á. Đúng là quen rồi đá đó, đúng không? Đúng rồi. Còn em sao nè? Em chia sẻ chút xíu về cái nhan sắc của ấy đi. Tại lúc về nhà bạn em chơi thấy gặp lại, cái cũng lâu rồi nhìn lại thấy thấy cũng được. Tại em mới chứ em thích cũng điện nước đầy đủ. Nhưng mà em là thành thực đúng không? Em là khoái yêu thiệt đó. Không em cũng quen chơi vậy đó. Cũng tính quen chơi rồi bỏ cho bỏ ghét á trời. Còn hai đứa này nó chơi qua đường không vậy? Rồi hai đứa yêu nhau được mấy năm? Dạ chắc không tới năm. Không tới Tức năm. là đầu năm quen, cuối năm tụi em đám cưới. Nhưng mà anh hỏi nè, chia tay. lúc mà đã quen rồi sao em không đá anh đi? Cũng nhiều lần á, muốn đá lắm mà đá không được anh. Mà chia tay bao nhiêu lần trong thời gian quen nhau? Cũng vài lần. Cũng có Nhiều xích lắm đó mích. chứ. Lúc mà quen nhau á, cái sếp mới nói á, là thôi em đi công tác ở Đức Hòa khoảng chừng 1 tuần thôi để thế dùm cho cái chị kia. Cái em nói dạ ok anh, đi thì đi. Tuần sau là bắt đầu đi đó, cái ảnh mới gửi cái mail lại, em nói thôi bây giờ ở dưới Đức Hòa đang cần nhân sự, em về dưới em làm thời gian giùm anh đi. Cái em cũng báo với ảnh cũng dùng nhằn á, đi làm sao rồi về làm sao này nọ. Cái em nói là em cũng không biết nữa. Cái ổng nói thôi anh không chịu đâu, bây giờ một á là anh, hai là sự nghiệp, em chọn đi. Trời ơi. Rồi sao? Xong em kiểu cũng mê trai. Cái em mới nói thôi nếu bây giờ mà ai mà nuôi em được á thì em nghỉ làm. Cái ổng nói nghỉ đi, về tôi nuôi. Cái nói vậy thôi, vậy nghỉ, cái xin phép nghỉ luôn. Vậy đó hả? Rồi Dạ. em có bắt nó lui không? Dạ có chứ chị. Rồi trong cái thời gian ở chung với nhau vậy á, có lòi ra thói hư tật xấu gì không? Dạ có. Kể đi, Ai kể đi. ai lòi? Dạ chắc hai đứa đều có hết. Dạ. Dọn về ở là có tật. tật xấu ra đi. Đó. Anh ấy tật xấu gì lòi ra? Cho anh kể trước luôn á. Của vợ em thì lúc mới quen á thì em thấy vợ em cũng hiền, thì cũng nói chuyện với bạn bè em thấy cũng dễ thương. Xong cái ở thời gian về cưới về thấy sao thấy hơi không dữ ạ, quạo dữ nữa, hơi nóng tính nữa. Tật xấu là nóng tính nè. Dạ. Rồi. Cái gì nữa? Mà hầu như vợ em thì em thấy là chỉ có cái nóng tính là hơi xấu thôi à, chứ còn tất cả đều Là hơi xấu thôi đó. Vậy á Hơi hả? xấu. Là nấu ăn đồ ngon không? Dạ ngon, rất ngon. Làm ngồi nhậu rất ngon. Tại vì nhà người ta bán quán Nhậu nhậu mà. Rồi giờ tới em đó Nhi. Dạ tật xấu của ảnh nhiều lắm. Ờ. Đi nhậu á thì đi 2-3 tăng mới chịu về, đi 1 tăng là không chịu về. Mà khi mà ảnh xỉn về á, cái ảnh kiểu gia trưởng lắm, mà ảnh nóng tính lắm. Y chang như cái kiểu là cái câu đó ngày thường mình nói là bình thường, nhưng mà đối với ảnh khi xỉn về là câu đó là nặng nề đối với ảnh. Lỡ đâu là ảnh phật lên em liền. Mà em càng nóng tính cái gây qua gây lại, gây tới gây lui, cái là đập bể mấy cái điện thoại rồi đó. Vậy hả? Nó nghe là bộ chồng em nhậu dữ lắm hả? Dạ tại vì tính chất công việc của chồng em là Nói phải chóm lại xảy ra. nhậu nhiều dạ. đúng không? Dạ nhậu nhiều. Nhậu nhiều rồi sao làm ăn? Chị anh đừng nhắc tới chuyện mắc cười nữa rồi đó. Mắc cười nữa hả? Sao vụ gì? Ổng á nha, ổng mà đi nhậu về ổng xỉn rồi, ổng đã biết ổng xỉn rồi, mệt thì đi ngủ đi. Không đâu. Em ơi, thôi mình làm hiệp nha. Thôi thì cũng chiều ổng luôn. Đang lâm trận cái tự nhiên ủa sao ông này sao ổng im re vậy ta? Cái em mới hỏi ủa anh ơi, anh nghỉ mệt hả? Không trả lời. Cái nói, anh ơi có sao không? Quay qua là thấy ngủ ngái khò khò. Trời ơi. Mà ngủ. Em làm anh Thuận té rồi đó nha em. Ngủ mà ngái trên mình em á, mà còn ngái vậy. Ngủ trong lúc lâm trận luôn hả? Dạ đúng rồi anh. Xịn quá rồi. Em ơi, cái chuyện đó có thường xuyên không em? Dạ thường xuyên. Thường xuyên luôn hả? Sự cố ngoại muốn. Mà sự cố này diễn ra thường xuyên. Rồi còn gì nữa không? Ảnh còn một cái nữa là ảnh không có lãng mạn được như người ta đó. Kỷ niệm ngày cưới hai đứa. Trước mấy bữa đó em nói ai tới bữa đó không biết có ai làm gì cho mình ta, là ý là nhắc khéo rồi đó. Cũng hay không nói năng gì hết trơn á. Cái chiều bữa đó rủ đi ăn, mà ra ăn xong rồi đi về không nói gì hết. Cái em nói ủa anh không có gì nói với em hết trơn á hả? Cái này thôi có gì đâu, thôi tắt đèn đi, cho một cái là đền bù rồi đó. Xong cái qua hôm sau cái em cũng không nghe anh nói gì hết. Cái em nói em buồn, cái anh hỏi sao buồn, cái em nói ít nhất ra không có hoa, không có gì anh cũng phải nói với em, kỷ niệm sao anh cũng phải cảm ơn em vì em đã sanh cho anh một đứa con rất là đẹp mà. Anh nói trời ơi thôi đi, hai vợ chồng mình có gì đâu nói. Trời em buồn dễ sợ.
ngại đó, kiểu ngại không có dám, Dạ. không có muốn nói lời qua mỹ. Sao? Tính em Cứ muốn là tự hiểu đúng không? không sến được. Mong Đổi muốn gì thay nào? đổi của em lớn nhất đó chính là điều gì Nhi? Chồng em thay đổi điều gì? Chồng em thì nói chung là ảnh đã quá tuyệt vời rồi. Nếu như mà ảnh thay đổi cái tính nết mà khi đi nhậu về mà ảnh nóng tính á thì ảnh còn tuyệt vời hơn nữa. Ngoài ra em cũng không muốn chồng em thay đổi gì hết. Ảnh rất là tốt đối với em và cả con nữa. Rồi tới em đó. Em thì cũng hai chồng cũng có cái nóng tính, nên em chỉ muốn vợ em là nói chuyện em lúc bực bội á gì thì mình phải tiết chế lại, chứ vợ em quạo lên là ai cũng sực hết á. Em thì chỉ nóng trong lúc xỉn thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Bây giờ để chị nói một cái chi tiết này thôi, không biết có đúng hay không. Dạ. Một số những người xỉn họ có nhiều trạng thái lắm. Dạ. Có những bạn á, xỉn xong là chỉ có cười thôi. Có những bạn xỉn xong là chỉ có khóc thôi. Dạ. Và có những người á, khi mà họ xỉn á, thì họ là đúng là một con người khác. Dạ. Thì á, những cái người mà sau khi xỉn họ là trở thành một con người khác, thì trong cuộc sống bình thường của họ, họ bị rất nhiều áp lực và họ phải ức chế rất nhiều. Dạ. Thì ở đây chị nói ví dụ chồng của em, cái công việc của bạn này thì không biết bạn làm chức vụ gì chị không biết nha, nhưng mà cái áp lực của bạn trong cái nơi làm việc rất nhiều. Dạ đúng rồi chị. Nhiều lắm. Rồi đến khi về nhà thì vì sao? Vì thương vợ, thương con. Có những điều nhiều khi em nóng sảng lên, Dạ. em nóng lên, nhưng mà chồng em vẫn phải nhịn. Dạ đúng rồi. Nhịn em hiểu chưa? Dạ. Nhịn quá nhiều, trong nhà ngoài phố nhịn hết. Chỉ đến khi mà bạn xỉn lên bạn mới có thể bộc lộ được tất cả những cái điều bạn bị đè nén. Dạ. Em mình dung không? Dạ. Thành ra đúng không cưng? Dạ, đúng rồi. Bé, đúng Dạ. không bé? Thì thành ra bây giờ vậy, em muốn chồng em không xỉn thì cũng giống như ước mong của chồng em á, cái mong muốn chồng em là đừng nóng tính nữa, thì em đỡ được một cái áp lực ở nhà cho ảnh. Dạ. Thì khi nhậu vô ảnh sẽ giảm được 50%, chỉ còn cái ở bên ngoài thôi. Dạ. Còn bên ngoài thì bắt buộc phải chịu rồi. Cặp vợ chồng này quá dễ thương rồi. Thôi xin chúc hai em mỗi người bớt miếng Dạ. để mà hạnh phúc mãi mãi với nhau. Dạ. Xin cảm ơn hai em. Ok. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phần quà đến từ Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm cao ban long, nhung hưu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3 giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là một cặp đồng hồ dành tặng cho hai vợ chồng nào nếu giành được phần quà này. Đó chính là một cặp đồng hồ đeo tay dành tặng cho hai vợ chồng đến từ thương hiệu SR Watch. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một phần quà đến từ thương hiệu bánh bông lan Hura Deli. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại, Quay nghe lưng kỹ lại. câu hỏi của tôi nhé. Vợ chồng bạn thích làm điều gì cùng nhau nhất? Vợ chồng Ngọc Châu thích làm điều gì cùng nhau? Nấu ăn, đi du lịch. Rồi vợ chồng của Trọng thích gì? Đi du lịch. Đi du lịch. Đó. Rồi mời cặp vợ chồng Nhi và Trọng chọn đi một trong 4 màu sắc này. Màu nào? Em chọn màu xanh. Màu xanh. Xanh. Châu, Ngọc, màu gì? Màu đỏ. Màu đỏ. Tôi màu hường nha. Mời các cặp vợ chồng chúng ta bước về Cưng. cái bước vào vị trí của mình. Như vậy Thuận và chị Vân sẽ mở trước, các cặp vợ chồng khoan mở nha. Đếm nào. Wow. Mời các cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị nào. Đếm. Mở. Rồi chúc mừng cặp vợ chồng của Ngọc và Châu đã nhận được một phần quà. Đó chính là bánh bông lan Hura Deli. Và kèm theo đó chính là món quà mà các cặp vợ chồng đều thích, gắn liền với chương trình Vợ Chồng Son, đó chính là cước chùi nồi. Chúc mừng cặp vợ chồng của Nhi và Trọng đã nhận được một phần quà rất đặc biệt đến từ chương trình. Đó chính là một cặp đồng hồ đến từ thương hiệu SR Watch. Kính thưa quý vị, như vậy khán giả xem chương trình tuần này chúng ta sẽ có cơ hội nhận được phần quà, đó chính là Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Tuy nhiên để nhận được phần quà đó chúng ta phải tham gia trả lời câu hỏi trên fanpage Vợ Chồng Son. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng phát sóng của tuần này đã hết. Thay mặt chương trình, chúng tôi cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình chúng tôi. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ Chồng Son phiên bản radio
trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ trên kênh HTV7 vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần với chương trình Vợ chồng son. Lần đầu mà hai đứa đang nhớ lắm, chắc ổng háo hức quá, ổng vui quá rồi xong chạy đua chạy dữ lắm, chạy hơi quá chớn, tới đích hơi sớm. Mình cũng hơi hụt hẫng. Giờ anh thương em không? Anh thương em thì anh qua ngày kia ba mẹ qua cưới em đi. Vừa mừng mà vừa lo nữa, qua chuyện một cái rồi bỏ cuộc. Em chấp nhận đánh cuộc với cuộc đời em vậy đó. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau hàng tuần vào tối Chủ nhật lúc 22 giờ với chương trình Vợ chồng son trên kênh HTV7.